xanh xanh tầm này nhá, trên không để nguyên gì. Moi gì tầm này. Trên cắt rồi, trên cắt ít rồi. Chưa cắt qua nhé. Được chưa? Có cần tỉa không? Có cần cho mỏng không? Đã. Có cần cho nó mỏng không? Hay cứ để dày? Để đấy. Để dày thôi. Cạo râu riêng không? Phải rồi, hôm trước tôi làm cắt vừa cạo xong. À, ok. Cạo xung quanh thôi nhé.